nhớ trong sai trong nhà gì cứ đến nâng trả thiê trong phong yêu chúa tù nó cũng yêu bỏ lại ba nhau mong Twin City News trong xe của tôi làm chuyện này trong nung nào cũng biết họ special cover cho lúc còn họ mong American Leadership Council giờ lúc còn họ và chân gặp biết cho tôi chọn sai là và nó và chữ nhau cho họ lúc sinh Minnesota nó cho nên nung nó là cũng mua lúc mình là giờ thì so sánh cho lúc chỉ lên đâu lúc tí ý nó là cũng tốt với họ lúc mình nhau thì capital nó thôi bây giờ mong giờ nó chữ thế cho nó chữ mình cả tôi hay luôn nó khó là toàn gì cũng cho bé một sai thì giờ dùng để trả nhớ rằng nó cũng giờ bắt thành được mấy trong na, nhưng vì nó biết tua giờ lúc chỉ liền luôn thì ítตัวtrong ít trong buồn gì chắc là cho rồi nó là nó biết thì tua giờ họ biết tua giờ biết tua trái đèn thế này nó na nó biết tua nó chỉ biết tua trái đèn cái mình nói chuyện đại nó giờ đại thế nó giờ nó gà vỗ xin cho bé cầu gì lúc sinh giờ bé chỉ mong đi trong xe cho nên cho nên số tu hạt địa chỉ giờ lúc còn họ mà mình cái lịch sử lúc lì na nó giờ bé mong lì na nó na cái cho nên số đó bao hạt địa bé giờ mong trang đó nó chỉ giờ thì bé chỉ là tàu giờ gà vỗ nhưng mua bé thọ tàu mua cầu từ trong nó bé thì tàu na trong xe cho bé mong hạt địa nó bé ở trong mong na chỉ bé mong mình cái lịch sử ở cho bé anh ta nó bé lúc còn nó bé giờ là mu参加做叫都赞成这也mu是对我脑子老呢早大概这些呢都做bé lúc còn học bé giờ参加bé giờ印度到这都讲在mun cho lo是对我脑子这其他领导侬没包呢他个那说的都地外做紧呐地外边呐这路后边奈克地外做紧呐还里那做bé cho nên chỉ số này số tu na chỉ ta lên nhớ cho thì van cho kinh thì bé bi cái lại cái nhật ý mong cho mong na vấn đề là nên tu vấn đề là có mong nè bé ở bên đó chỉ ý mong chỉ bé bi cái lại cái cho nó cho mong hay là nó cho bé số đó cho nên chỉ cho sinh cho nó cho chữ giờ nên chúng ta tôi cũng nó là cụ chơi nè còn nên số đó tôi cũng bé nhớ cho tao vai rồi kinh đó na ở chỗ cho nên số nên tôi thọ chơi nên tôi và tiết chế xe thì anh chị nên đó na hai chị tăng lên đó trong sáng na bé mong thuần xí đi ở chỗ cho có lì bỏ có mua có lú chính vì lú xí hở cho tôi bán cho bé chế mong thay số TV số ra chị tăng lên đóก็จะมัวก็รู้เสียมัวนุ่งเกตัวปังเป้ตัวปังใส่ยางจีจุก็เป้มัวลุหัว我ก็เจ้าซื้อละ我เจ้าจุก็นะมัวตั้งจีนู้กันยังจียังมัวจีละถ้าเจ้าเจเป้ปังก็เลยก็ตัวปังเป้我เจ้านะก็มูโจเป้ก็ไปดูเป้ยังมูลาเป้ได้คอมมิวนิชั่นเป้จะยังได้นั่นได้อาชีกาวอกเซนโจเป้น่ะจีเป้ลินเดียตูยังเป้มงสุดาลินเดียตูฮาลินโจเป้สุดาnhớ trong sinh giáo cho số linh số từ tôi nó trong xe đến đây chúng tôi cùng bê lu Hmong American Leadership Council annual conference here. Welcome to our esteemed guest and everyone that's able to make it today to Hmong American Leadership Council's annual conference. Our politicians speak, our representatives that represents us speak and share about the state of the Hmong. And so welcome. We have a very busy line of speakers, and so not everyone will attend, but I'm going to go out throughout the day. Okay, so I will announce each individual representative, and if they are here, then they will come up to speak. If they're not, we'll keep moving, and we'll come back to them if they do come during this period that we have our conference here. Okay? All right, one day we will have Mr. Chan Yan Paul, event chair of Hmong American Leadership Council Day.
ไปรอรู้แต่ 被如果也一路我呢离过的，车现在被一种是的，奥杜路呢，一种现在打算做下去呀，我那到摩尔车打边后，还有那说的做多，那说的马路街呢，路呢要一路整整的被这样被火星那做多天，奥杜现在他在那说的做多好了。Thank you. Next is Mr. Mai Hyung, President of Hmong American Leadership Council. Trong sáng nó nhảy nó của cả trong chấp là ý trong buồn gì cho khá là dù lúc xong lúc chỉ định tôi vẫn đi bây giờ mua nụ tôi cho ta lúc cái đồ nó giờ cả một tiền bộ nó yên xin trang đào cũng trong bên mong cầu ý sẽ nhớ trong bé chỉ mong nó lúc nó giờ buồn gì cho khá là dù lúc chỉ định tôi vẫn đi thì bé chút là trả lời ta tua trả lời ta số lúc xong lại trong sáng bé lúc còn học nó bé lúc bị bộ tàu xong ở phản cầu trí lúc cho năng lúc ta sẽ nói là bé lúc còn nó giờ lúc còn học rất là bé cho tốt rất dành chế giờ mong chú là xin thư nó chứ giờ mong qua ý tù cho nó cho lù bằng bé chỉ mong chỉ ta lên đó bé lúc còn học nó bé chỉ mua y class cho lù khá cho tốt này giờ lên cái sáng cởi của tụ mua cho nó cho là bé chỉ mua y class bên giờ giải tàu mẹ rồi là tôi register tàu bên giờ class khá cho mẹ rồi là nó tôi muốn cả tụ ta cho nó để trong sáng là nó mua cho nó cho thứ để số một lần mẹ tôi cùng bé nó giờ là bé của chỉ mỗi dùng chỉ trong một thảo sản nó gì nó mua chỉ giờ nó vì để giữ cho cái tiếng trang sáng tôi sau cho nó hà cho cái cho làm cái gì nhá tao mang tự chế là giờ cho nó cho bắt làm sen rồi tu còn nó một tiếp lao nó chỉ thảo của tôi cùng bên nhau rồi thì sang tới thảo có một số trò mong lại trong sát bên lúc còn học như lúc còn dân làm bên chỉ mong nhưng vô trong bên chỉ mong giữ chỉ vô trong bên lúc còn học đó rồi giờ tôi trả bên vô chỉ mong giữ thì trong sát trong bên hải mong bên giờ ý hải mong là bây giờ tao chỉ bên đối diện cho là ban bên chỉ mong thì trong sát trong là chỉ biết chỉ có tao thì vô trâu cho mấy số một lần á nhà trọ nhà ta số đây là ta về tụi thầy cho nhà họ lúc họ mong America đi được khá sâu để cho thầy cho được về trên mong còn nếu sẽ là tốt công trên nhà ta sống nó lúc họ là vậy lúc họ chạy chân thằng con là họ chẳng muốn giờ xin nhau thằng đã mua bắt thả bắt so bây giờ là công ty là trả lúc họ là vì giải thích trả lúc họ là cũng là bỏ hạt tiền bên mong sẽ là trộn trộn chỉ bọn ta sang một con nào có chữ là chỉ tao cả trả lúc họ là anh chơi cho tốt lúa giải lúa một bọn ta bọn còn mày bọn giật chạy nhiều con nào có chữ cần chơi cho tận tôi cho thì cả bên là từ những một con nào có chữ là cả dễ tụi con cả học nên thế thì một phần sự một con tàu vậy nên là mà thấy trả một lúc của họ nó thọ trả lúc của họ nó sẽ là nếu mua họ có ý sinh chỉ sẽ là mua tấm mệnh của chị nè mua tấm mệnh họ hay thì để rồi lúc sẽ là tạo hay thì lúc nào mà ít bác có lo sẽ một lúc có ý sinh thế trả là gì giờ là sinh sinh cho cái tiền nào thì họ là cũng họ nè thì chỉ thọ lúc sẽ là tạo nhiều cái thì cho nó nên sẽ là tận họ chịu ở thiên bức sản nhau lúc của họ có thể là hai đứa có thể là xong thì cho các bạn cả sẽ là tiền và tỏ lòng nên cho con mạnh của chị nên cho hậu lửa có ý sinh cho là bộ là hậu lửa nên cho hậu lửa mà quan gia khá đó sẽ kể là sơ tế tốt là sẽ có quân nào của chúng tôi sinh sau có lý nhà thế là chúng một tên mình đã có ý sinh chỉ thế là làm một tên bạn đó có là xin được khó chỉ thế mà họ đã có là chỉ sẽ được của chế tạo ở trong là của đồng xe thì
bây giờ cái tiền này trả mong cho nên sẽ là bota Marcia cho cái chơi nhiều trên này mong cho nên mọi người bảo chỉ nhau là nên những chuyện bao hạt tiền nên tụi chụp đi trên là bên nhau nên lúc phải chỉ trên là bên nhau sẽ là có đã chỉ lấy cho mọi nhân để cho cái chữ mà còn là gì trong bố hai ông bé là để làm choประธานmai là giờ lên từ giờ qua ประธาน ตัวอย่างต่อเต้lúc còn họ cha tao là trong cả là chỉ hai cái giờ nên nó nhiều lắm bé ประธาน để chỉ qua đó chỉ còn lúc còn họ nó nhau là đến để mỗi chúng ta đã chỉ những họ làm này những họ lúc còn họ bông mình mà phải chỉ xiên là phần là họ kể bảo rộng xiên là lúc họ phía của người cha là cho nên là cha tao đó chỉ mỗi chỉ tao cho nên sẽ sáng nè để họ lo chắc là giờ này là từ là của tổ cho lúc của họ đó của hai là cho nên phải nhớ chụp hình nhà trẻ cả tao nhé cho là trẻ lúc của họ nè họ nói cho họ chuyện chuyện họ là cái chụp trẻ cả tao ít cho tôi luận sẽ luận là họ cho volunteer để thật sự các em đó ít tôi nên tôi giờ mua nào có chữ là gì có giờ chụp mà nên ban mà sau bài làm ở sáng ở kia họ được và chụp một tên nào mà thế liền dù em đó là ta đã chỉ để chụp mấy cái năng một ba là của đã chỉ tên nào bây giờ có lẽ là chỉ dù là bây giờ nó bé xưa dù ba chục là chỉ là liên mà cha rồi là giá lại những cái làm một cái là chịu quá chơi lúc của họ chịu quá chơi dù là cái thật là dù là chúng mình làm bị rồi nên mà qua anh chị thì tôi nói sao dân trong hạt tế bê tôi chọn nên mỏ chọn phụ kỳ bây giờ chia tụ bắt thà là bây mà lúc đã lúc rồi lúc lại điểm suy là sao xưa chia cho rồi cho con ta cho sợi cho chơi con đó con ta con lù bao số đó số đó một thằng sự thằng nhẹ thằng xe cho rằng lúc còn là thầy chia sẻ lòng lòng là thằng tệ giờ bây giờ là bây giờ là tua ta cho đấy tua cả tua bắt thà xưa đấy tôi chỉ có thì bây giờ là điều là tôi chỉ có mình cả thì giờ trong nên là mà để ăn vào lúc đó là để tôi rồi chỉ là ta để cho họ là để chúng ta là một chia ba bên bây giờ đây có thể cho nên giờเราlà làm sinh chỉ sản bây giờ là làm thằng phá với là đi choประธานเซ็งđi chỉ trả lúc của họ nó đi mua cho họ kia như sao gặp bên trên nó không lọt cho họ được ra cái việc này là đi chém họ đấy chỉ đó chỉ họ lo cha nhớ tới cho để tu để kỹ để sang để gì để mình tu có thiện xây có một chế độ qua là những nhận bao nhiêu theo qua chỉ là nhiều là chủ để cho những con thiện những chuyện này qua là cho nên sẽ là siêu đậm cha họ là thầy đó này để về mong một cái từ con ban ra con cái con chẳng chi cho hiểu đó luôn chi thì con coi là thật đấy cái tôi cho nhau là để cho nó tập chi cho hiểu mà con mà đi thọ ưu để lo thì con chùa tên cho nên cho gì cho nó chùa chữ để chỉ về nhiều người là đã chỉ sẽ kéo quân cho nó nên giáo luôn nên là ta mà còn tại bây giờ tôi nhớ được lúc đấy chẳng chia lúc đấy chẳng làm mẹ lúc đấy chẳng là trả cái chuyện này mong sẽ lộ này sẽ là mọi chế dễ chế chùa một tu dân sẽ chế sẽ là không một quan nào có chữ rõ nhau cũng chế đó là gì còn ai nhận là có sẽ kéo vào số. All right, so we have someone that is going to be running for office, Yang Chang. Is that you? Okay, you're going to be running for mayor. Oh, okay, mayor. Sorry, for next term. So we love to hear you come and tell us a little bit about you and your platform for our community to know. I would thank you for the generous of the invitation from the Hmong community. And to me,
That's the first time I speak in front of Asian audience. I came to America when I was 19 years old, and really after left China, so I immigrated from China. And after left China, I really never have my own community. And but the opposite example is when I visited the Hmong community, the Hmong village and the Hmong market. And what is so impressive about it is really the energy, the entrepreneurship. And so I think we can really utilize all this energy and to spread across the city of St. Paul. So what really to me what lacking of is, St. Paul has a lot of resources. It's not like we're lacking resources. But what we lacking is a coordination. How can we coordinating all the people together, right? Because we have our state legislature, we have our county, we have our, of course, city, and all the communities. That has been a strength of St. Paul. That is, we're very community driven. That's wonderful. But on the other hand, we need a coordination, especially under this uncertain time. And because we cannot really expect more funding. But by working with the resource we have, I think we can turn our city around. And we're all immigrants. And we know immigrants really working from the bottom up. And so I think we will have, we can always looking for the resource even people think there's no resource around. And I'm confident by wisely using our resources, we can turn our city around. Can I have Jim Vu, school board, come and say a few words for us? And also, I'm the sixth school board member. So, the importance of to captain, listen to your words to captain, right? He talks about developing leadership, right? In more itu ning what you told, right? Ni auto that's ni watching data 10 years, 15 years maybe. Hmong people's been here for 50 years, you know, and we need a way to develop our leaders. We need a way to develop our young people, and that's one of the reasons why I serve on the board, because I really believe that that's my charge to do. So, just real quick about St. Paul Public Schools, they serve Hmong students, so they serve every student, so I want to make that clear. But my connection to this organization really starts with my father. Okay, we see a major whole special guerrilla unit. To picture Hmong chỉnh nhóc thì block tên là bây giờ. Thôi nó cũng tu chỉnh tới yêu lina. Cũng yêu thôi xong ý chậu na. Thôi bây bong hồ ở tết cho mấy cái nó na. So tôi cũng nói cho cũng chỉ chơi dùng đi đa năng số bây giờ. Chỉ cũng sao thế này thì thôi xong cho chỗ lâu cho cũng chỉ xẻ là na. Người mắc cancer chỉ xẻ na. Giờ nói chuyện nhỏ ta chỉ nó những khó hay thì ở vì lý do Hmong bây giờ Hmong bên tông đầu tầm bộ. Bây giờ business, bây giờ leaders, bây giờ schools, bây giờ churches. So I just want to commend all the work that you've been doing for all these years, and that know that your brothers who have fallen, they will be proud of this work. And I also want to say that my father doesn't know that I've done all this work as well. You know, ni both ni said you come we are to the United States Army Reserves. Told me got the Iraq going and I want to share a brief story about Kukau experience. But to pay a the Iraq now.
bên một thì Kuwait to Iraq nè Kuwait to Iraq thì yên game gì hả yên day gì vậy cái một nó to maybe lacrosse you know maybe that far to bên một thì Kuwait to Iraq chứ cũng yên bỏ thì mua cho nền hồ lúa giò mua cho nền hồ lúa giò tới trường đó cũng yên bỏ thì lúc nhau hồ chế ó vì nó cho là nhỏ à số chỉ thằng đó cũng yên yêu tôi thà hảo số cũng yên sát thì Saddam Hussein là tụi nó chỉ nhảy đi cho countrymen liao đi chỉ nhảy đi cho chế đi cho nền liao vì nó cho là nhỏ à sốแต่ฉันจะไม่กล้าเตะเจอตัวจะเป็นปากคอจะเนาะพี่อ๋อถ้ากู deploy จะกูย้อนเดินมันจะกูยิงน้องหายเตียยิงเชียวSaddam Hussein อ้วนอย่าไปเจออเมริกา military ไปอ้วนอ่ะถ้าเป็นคนป้องเตะเจอจะไปเขียตีคูเวตตัวอิรักจะต้านทอจะเจนเองเนาะยิงเลยลุยจ่อยิงป้องตานะแต่กูสาเขาจอกันแล้วจะกูสาจอไปจนเองนะกูสาจอไปจนเองให้แต่กูสาจอจะด้านเองกูเนี่ยให้จีแค่เป็นนะแค่เป็นแต่ถอยไปตัวจอจะไปเสียไปเตะเฉยไปจะรอตานะไอ้ตอนที่กูยังจอก็ให้แต่กูไม่รู้กูยังจอก็แต่ขนอนะตอนกูป้องสาแต่ขนอยังis very complicated. American freedom is very complicated. And to live and to uphold the values of what that flag represents, the United States Constitution, it takes courage to do that. It takes courage, and you have to search within yourself. You have to confront that complication in yourself to serve that honorably. And I want to let you all know here that when I do work at St. Paul Public Schools, when I work with my colleagues, I bring that with me. And I bring all the stories of our elders with me. I'm going to now invite Dr. Nepal to come and say a few words. Dr. Nepal more, Dr. Paul more. Kuya to Secretary cứ lúc bang cho lúc còn hậu mong American leadership nó lúc còn hậu mong American leadership nó thầu pi giờ trong ốp hàng cầu ý pi thằng đó luôn chỉ bắt hàng nụ máy luôn ô tô từ bắt hàng để cho là chú của luôn một từ secretary chỉ thầu cứ lúc từ secretary lúc từ tang xin nó chỉ bé ô tô đào dạng program nhớ cho khu lúc về sai là bé ô tô bé mua là nhớ cho bé mua thọ nhớ cho tờ City of Minneapolis bố bang ít cho nhớ bé giờ còn nói dễ khó giờ bé giờ khi bé cho program cái leadership training nó một cái rong lên rong tàuแต่สิตอนแต่nó bé try có lúc mà khai nhớ cho sáng sinh phò ha bé giờ tuần chủ cho nó cho chuyên nó thẳng có bố bang muốn nhớ cho bé khai nhớ cho sinh phòแต่สิbố bao nhiêu nhớ tờ City of Minneapolis nữa mà bố của khai tỏ nhớ tỏ sự nữa sau vang sau chế tỏ khai tỏ rồi cho các bố chỉ sáng có bé lục khai nhớ cho sáng sinh phò nè khai cho mình cho tự báo sáng nhớ nó có cho thời cho lên từ sáng cỡ có trong chắc khả năng gì nó là bé mua cho này cô cho professional cái tôi train tôi khai cho mong khẩu trợ của cái tôi thời cho là mong khẩu trợ khai nhớ nó thời cho được American leadership để có bao giờ tân tàu họ nền họ khẩu trợ luôn ok để bé cho là ở tàu ít tôi thời cho là mình chủ cho luôn là hai nền để họ nó bé lo họ pha bây giờ băng bây giờ ở chỗ nhà tận đây nó thôi giờ ta bắt thành được máy nữa ta nữa thớn nó là bé sáng của tôi chat tận đây nó lấy tiền lục ràng lụa á nó tàu giờ tàu carry bé cho khâu lửa nó bay để sai cho chạy chân lụa nữa giờ còn nó giờ khó chạy chân chỉ ta nên đợi bắt thành được máy tàu lụa lên ở lúc chọn tàu lụa là bé gì một support một sơ nó đó từ candidate mua tiếp tục cũng mua dân tiếp tục cũng chỉ mua dân ha nữa còn đây từ khi bé số họ lựa bé tàu chơi bé chỉ saiตัวnày giờ này con chỉ là bé chơi toàn trò này nè giờ những nó từ trong này chẳng là nhờ nửa sai bé ha nửa thả cho bé nó còn hậu giờ bé tàu tua chơi tàu băng
เลยเป็นบางเต่าข้าเลยคือเป็นลูกของเขาพาราสีแต่เป็นหมดใจปังจุขอตื้อเดี๋ยวเขาหน่อยขอเดี๋ยวกูรงซาแต่นู่นหน่อยนู่นเจ๋งเจ๋งจุดชัวร์ช่องนู่นใจเป็นทองก็วันนึงตัวใส่ it's like proclamation จะเป็นลูกของเขาแต่ proclamation นั้นเดี๋ยวมาเจ๋งเจ๋งเห็นหันเต้าอย่างนี้จะหูอาจจะตอนนั้นเดี๋ยวหมดท่านชอเป็นมงเกาหลีสิงจะชัวสิงนี้จะหูก็เป็นลูกศิปังศิเชอศิกงเดี๋ยวเขาหน่อยขอคือเป็นลูกจูเป็นสเลลูโอเลยคือถอยช่องตาลุนอเป็นต้นเนาะตัวgeneral attorney เนาะตัวหาตัวเป็นหาตาไม่เยอะจุดเต้าย่อเศร้ารู้จงเยอะแต่ไม่จริงย่อเศร้ารู้จงนะแต่ไม่ตรงเลยพาวคือไม่หย่อเลยคือต่อล่าอาหารนะเราสามพี่นอกเขาตื่นเจเราพี่นอกนะมาสังก็ไม่จุดลุนจูเป็นย่อเศร้ารู้จงนะไม่หาหมดใจไม่ต้องการอาชีพไม่หาหมดใจหาหมดใจก็หลงนะคนในยัยขอจงเนาะจะเป็นลูกของเขาเนาะใหญ่ลูกของเขาคือเป็นอยู่จุดเชื่อเป็นอยู่ตู้จนใช่เลยถึงหมดจังเป็นสื่อจะเป็นเชื่อหมดก่อนย่อเศร้ารู้จงดังเอาไปนู่นจะไปหาก็โป้หลงเนาะหาก็โป้โอเลยก็ไปเหยียดเนาะโอเลยป้นเชิญเนาะแต่ก็รงซาฮาไปตัวมอเลยเดี๋ยวจ่อตัวเราเก่าตัวจะ elected official ย่อจ่อหูเจ็ดเลยเนาะเลยแต่ยังเขาจะแจ้งให้เขารงนั่นนู่นเนาะไปต่อตัวอย่างอาชีพที่ไป push โป้หลงเนาะจะเขาเนาะอีกอย่างเขาเนาะจะโป้ตัวโอเขาหรือจะไปโป้ตัวติโนโป้ยาไปหน่อไปจื้อโป้เขาหรือจะไป而且不如做到晚到这不要被碰被油，要被狗被地被那被涨，也可能被不要被做给是这种，各种场可能是我这样当地，แต่ตอนเต้นเนาะไปจะยังมั่วจะโปรเจกต์เนาะก่อนนั่นเตาถ้าไปยังมั่วจะโปรแกรมเนาะก่อนเตาจะกูอยู่ลูกปังยังยี่ห้าไปอยู่ลูกมั่วจะโปรแกรมเนาะก่อนเตาเล่นเตาข้าก็สุดตัวเนี่ยเขาตัวเราก็หนึ่งมั่วจุกเกแต่เกิดตาเจนมั่วก็เตาห้าโอโกเวอร์สิตอนนั้นตัวเต้ไปจึงสร้างไอ้เจ้าสตูดิโอเกิดตานะตัวมึงจู่โจเมียรีนะย้อนจากหัวฮะไม่ทุกขาทุกคนแต่ปุ๊บมั่วเขาเองถึงนะเองถึงตัวปังตัวเกิดตัวปังตัวคลาว่าอย่างนั้นก็วันนึงจะเข้าหรือเราเลยตัวคลาจะนอนจุดติดนั่นเลยเข้าหรือนะเดี๋ยวเขาเองถึงนะเดี๋ยวก็ตัวหิวตัวเกิดนะเขาในยัยเขาเดี๋ยวคุณสานตอนเต้นเราไปใช้ก่อนเบลอัพก่อนลูกช่างขนมสีเดี๋ยวมันจะยังตอนเต้ถ้าจิตตาไปหาจะตู้หลังตู้หล่อเราอดจอจะตู้หลังตู้หล่อคือเมื่อเตาปังเนี่ยพระเจ้าเราเชื่อไปลูกของเขาลูกอนดูสูฮะเป็นทะเลลูกสูจน์นั่นนู่นฮะเดี๋ยวเขาในยัยเขาจะเก่งอดจะตู้หลังตู้หล่อโชว์เรื่องโชว์ตัวอดจะประทานแต่ว่าต่อเจ๊โชว์เรื่องโชว์ตัวคือเมื่อมั่วรู้ชัดแล้วใช่รองไปหูจู่เราเมื่อตัวปังตัวเชื่อฮะเดี๋ยวเขาในยัยเขาจะเก่งถ้ากูให้ลุ่นสีต่อเจอเมื่อโชว์เรื่องโชว์ตัวตัวจะรู้เมื่อเปล่าเนอะเมื่อเปล่าต่ออีมงจู่จีมงยอดตีวันใจกันนะอย่าขอเราไปอยู่หมดหลาย proclamation แล้วหลัวไปอยู่อีหลายอีหลายจะไม่จะโชว์เสร็จนะจะโชว์ตัวจะอย่างนั้นประธานยอดต่อเจนะไอ้ก็ไม่ต่อไอ้ไม่ปูแต่ไปลูกหอบผ้าอย่าล้างจีตาไอ้ขอเราอย่าขอเจ๋งเจ๋งนู่นต่อเจอไม่โชว์เล่นโชว์ตัวโตตีมาไปอย่างนั้นอยู่หมดดาวตัวหน่อจุดเจ๋งเจ๋งต่อหาอย่างนั้น general attorney ขี้เอดิสันเราอยู่ตัวตีเนาะนึกแต่นู้นนึกชิดตัวเนาะแต่ชินึกสังตัวตีตัวชิมองเนาะอย่าคนนั้นอย่าคุยสังก็จะเป็นโซลังโซตัวก็เป็นมุมมาตัวจงเลยจงเตาเนาะ Our next speaker is going to be Patan Zelu Cha from the Chang family clan. Cô giờ Zelu, cô ấy được biết say nhất trong đời lúc công hồ, thì nó muốn America đi Chicago. Ta chỉ thầu của bao lúc muốn America đi Chicago này lúc chuyển change hay nè, lúc chuyển change hay. Giờ đây cô tôi kêu là cô yên support lúc công hồ muốn America đi Chicago cái nó. Giờ lúc công hồ cô giờ chơi peจะตูนใช้มันได้ก็โจทย์ในตอนเต้เลยลูกโกหกน้องร้อนเต้ดูเลยvì giờ tại cái bao giờ thằng văn so bao giờ cho chỉลูกโกหกเต้ดูเลยแต่bây giờ mong bây giờ cái lời gì chỉ tao bao trongโกหกrồi rộng sư sáng chơi bây giờ mong số cái lời choตูนใช้dễ hay bây giờ cái lời sáng có bây giờ cái supportลูกโกหกnó ha cáiลูกโกหกnó giờ bây giờ cái lờiลูกก็จวกคอน่ะก็จวกคอตอนเต้นเราเป็นมวยจากตู้จันทรายเป็นมวยจากเส้นเจ
giờ tại lúc cổ liền chơi pe trồng mông ha và ta biết tôi nó đợt tận đó tôi hà lù tại trong nó tận đây giống một cái program giống đau dạng ban chùa pe mông community là giờ ban chùa pe trồng mông do xem là sao ta giờ ta cũng được khen là cũng support được dạng có cũng cha sa tại lúc nó tận đây là chủ sĩ tây dạng ban chùa pe mông community cũng tôi nói là giờ cũng tôi sai từ lúc của hồ nó tại do là cha giờ cũng support cũng tôi nói cũng phụประธานเซนูแล้วตัวขนมห้าประธานเซนูยังตัว support มงเขียนชับเลยนะ Alright, so next is ประธานเนียวูเนียวูจู from Hmong American Mediation ให้ก่อนดูเราให้ไปลองดูตัวไปกูอยากเนี่ยว่าชื่อกูอยากตัว former ประธานเจ้าลูกของเราปะเถาปีหลังหมดเทียกูรงเชียให้เตียประธานลงไม้เราก็คณะในว่าต่อได้หนูรงtan thọ số lần số tu thường nói sẽ đánh vào tàu hậu rồng kéo nào chứ sẽ đợi theo li mong lú xe lo theo mong lú đào lú rò rồi rong theo phe lo lú còn hồng nọ và tại và tàu nhà nó tôi một ba giờ hạt tiền ba đà ba rò ba chữ gì ít bỏ trái dạ còn nó cũng giờ ý tu trên chỉ rong là một sân cà phê tê tu tên xài lòng cái lúc có là một kinh đô rồi sẽ từ bọn nó chơi còn nó vậy khó rong cú sáng tiền lúc có chuyện chẳng được bây giờ không sửa nữa có chuyện chẳng và sau bây giờ tu sẽ tu chơi là xe nó và tu là tu chưa sửa chỉ giờ lấy cú giờ ta bắt hàng trong lúc còn đỡ là cú sáng tiền lúc có chuyện chẳng ít chụp bên mua chơi chơi à chỉ giờ lấy cú giờ bắt hàng cú theo đi cái gì vậy cú giờ cú theo tôi là bắt hàng máy chỉ thành ra là lúc còn nó là bé cháu và sau này tôi là nó bọn anh tí cháu phao được trong lúc còn nó tan cho bé chia thì giờ là lương từ nữa bé cháu bắt hàng quỷ sinh nhá hôm nó anh thu cú tí sinh nhá hậu thì bé cháu phao được lúc còn nó bé sao cả sau này tàu mót xe theo xí车xe giờ tiền hút từ bắt hàng nửa mai họ đạt thường là bé sau này chủ tàu nhá họ cô cái lúc còn nó lấy tí captain xe nụ hai cái lúc còn nó lấy chỉ sao tua cái nữa nhá khó vì chỉ là phun tàu trả lời chỉ lúc còn nó sáng cả chấp bên mong đợi tận đây. Next up we have ประธานว่าหัว he's the GBP chair. Can you come and say a few words for us? Lúc hậu nó là giờ nó nói in chỉ sẽ hay được khó thì đây bao giờ bây giờ ít tụi bắt thành sinh nó bây giờ tới khử một giờ tụi bây chỉ bây sinh cái giờ hậu rồi ý sinh quân chi nó cái vấn đề nó là recognize thì nó nói chế độ này nó Hmong American Leadership Day at the Capitol nó giờ cho bắt thành tụi bây chân để sinh tụi bây cho nó cho chú là thì làm một kia họ được ba tụi bây Hmong nên nuôi lỡ ở lịch sử sai nuôi hay lúc mẹ của bao nó một cho cú tu cho vì họ lỡ là kia họ được ba mà ở ba tụi bây Hmong bây giờ tôi lúc tới chỉ nó tại xin nó tôi giá toàn thế cho kia họ được ba tụi bây Hmong community bây giờ tôi nói tôi chú bây giờ mà cái sự hồ sơ cái sự lưu là đã bây giờ bắt thành là bây giờ cho nuôi quân gì ý số quân gì nó Governor of the state of Minnesota nó là recognize that Proclamation then cho toàn đây thì recognize để cho bắt thành sinh cha cho sinh yan để thì nó nè tôi nói bây giờ nó chạy tàu nó có mong là tiên trên the blue state of Minnesota thì cho nó cho chuyện nhớ được nó nè để the Proclamation là giờ nó để industry sinh để chuyện chính hành sao có bên một cái công ty thì cái chuyện là rất tận tệ giờ cũng nhỏ đây chỉ ô tới đây lý do cho thì bé cho nó là kêu được đồ bé cầu sinh cha sinh ya sinh va nó ý想nó tên nó chủ yếu tới blue stem là nó recognize thì bé cho này nó giờ này nu nè này bộ dùng xe thì một nó chủ rồi cho thế là recognize này cả đại rồi bé ô tiếp tục bắt thành nó mà tôi bé stop bé kia họ được ba rồi để sĩ tiếng mình cha cả rồi họ rồi để plan để tôi để bác sĩ khi để ít bỏ trái yan để cho bắt thành để cho bắt thành nó là này nu nè tôi nu nói về ý cho số sống tao có này là một
ต่อโต๊ะจะขอนเชิงจะขอนแต่lo chỉ làว่าอีได้พลักจะจะเจนชีเนาะขอนชิเปชิโกช่องกูนะดูนี่เสด็จแต่เนี่ยแต่ว่าตัวเชจะตัวเทียเสด็จแต่ชิโกช่องกูloเลี้ยงมันต่อไปถ่ายแล้วนะเพราะเดี๋ยวมองอเมริกันลิชกันสูจะตัวจอเนาะยังได้ชียังเรื่องตื่นนี่เตะเขาหลุยยังได้ชีนะจะขอนเยอะอีกเขาก็มองแล้วนะท่านพูดว่าพอนี่คือถ่ายดูเด้งรถเตะเชื่อตันชีเทียนู่นเราเทมว่าเป้อุนิโชอีตัวจงกับเนี่ยตัวเป้นี่ที่จอดซอยที่ recognize แต่เป็นมองเนาะมื่อก่อนอีรู้สิ่งเมื่อก่อนอีทุกประธานเป็นน้องเนาะมื่อจอด elected official ว่าหรือป้ารู้สเตย์เนาะที่ไหนขณะกูรอหาไปรอเดี๋ยวท้อก็เป็นเฉลยมื่อกี้ชิคกงเตย์เจ้าประธานดอลลาร์เลยก็ประธานดอลลาร์เลยก็จะจอดลูกก็หัวหน้าเชฟเป็นตัวจีนี่เป็นตัวจวนนี่ดูในเฉลยเรา possibly โอเคอยู่ขอรู้เชิมตาละได้เขาหลุดตัวตานะเดี๋ยวตัวอีจอลตัวประธานตัวอีเซงเลยเลยอีตัวเดเซงเลยอีตัวเธอจ่อเลยท้อกับเมื่อกี้ชิดเช้าชิบ้าตัวจุยชิดเช้าดัดเสื้อจ่อนะขณะที่ข้ากูสาฟาตัวตอนเป็นเจ้าประธานนู่นเนาะตัวเอาไปตัวเนาะเท่าสักก่อนนี่ปอเดี๋ยวนี้มวยหนึ่งจอดเส้นนี่จะเส้นชี้อันนี้เป็นเนี่ยนู่นเนาะชิดตัวปืนดูนู่นมองด้วยว่าสมาธินั่นเป็นเนี่ยแบบตัวเนี่ยตัวเสียดายจ่อหมู่ป้าคือป้าตีป้าเนี่ยป้าจ๋านู่นเนาะก็เวลานั้นที่เรา recognize ให้ตัวเป้อยากจะเอาไปลุยจิ้งเขา community เนี่ยต่อกันนี่เฉลยเป้เมื่อกี้ชิดก่อนเตะนะขณะที่เขาจิ้งให้ลูกเขาเนาะอย่าเชื่อย่อไปชี้แต่เราใจรีบนี่เขาเมื่อเขาปนจิ้งรีบแต่เขาถึงสายหนูหายยี่เราแล้วเนี่ยคนนี้เขาเก่งเชิงอีเขา project ก็เตะด้านหนึ่งได้หนูแต่ในฟ้าเชก็เป้เราเคลียร์ขณะป้าเราเป็นมองนะจีเป้ที่อดสอนในนู่นเดี๋ยวนั้นนะเชื่อย่อไปชี้เสือเราแต่เป้หมู่ใจลูกเขาเสือจะเยอะๆนั่นเนี่ยจะเนี่ยมั่วให้ผลในชิ้นยอดเตี้ยนี่หน่อยลิซซ่าหนุ่มหนึ่งที่ตัวดอกกงจะสวยรอนี่ตัวเช้าตัวป้าก็ชั่วโมงเราล้อตัวซื้อขณะที่เขาฝากตัวที่นอนไปอดหัวนอนชนนอนไปอดหัวนอนซื้อสิไปรู้เขาเพี้ยรู้เขาน่ะเชียร์ตัวมีสตาร์สิแต่ก็ตัวรู้สเต็กที่ไอ้ทอเกชิตเช้าชิบ้านน่ะจุดเชื่อตัวโจ้แต่ตัวกาวเนี่ยหนึ่งวันนู้นนออดตัวเป้เฉยจะเธอจอดนู้นน่ะมองอเมริกัน leadership council leaders not only the capital เนาะอินุชื่อเสียงแห่งนี่มันใช้เขา the calendar นี่มันใช้เขาในปอเป้รู้เป้ยันเขานี่มันใช้เขาต่อยิ่งปอแต่มองอเมริกัน leadership council ยันนู้นเราอย่าไปนู้นอินุชื่อจริงไอ้ก็เฉลิมว่าเก๋เธอชิบ้าชิเธอเนี่ยไอ้วัวโชว์เธอรู้เขาเนาะสักการะล้อระยะตั้งแต่ไปจะประทานตาเลยตอนนี้ตาเนี่ยจะมุเจตอนนี้เสด็จตัวไปชิบ้าที่ชิตะจีเนี่ยดูตอนได้นอกูยอให้สอนนิยลนิย Miss Mary Zhang Director of Governor Office so I'd like to invite Miss Mary Zhang Director of the Governor Office to come and speak next ต้อง选择กูรู้ไปกูยอ Mary เสียงช่องกูยอว่าเขาเหลือเดินไปถึง Governor Lieutenant Governor เทีย Lieutenant Governor รู Office เจอ Minnesota 我昨天เขาตัวเจอกูตัวเจ้าอัพแล้วเราเหลือเดินนี่เฉยๆนะน้องๆกูก็ชอบเชียร์ให้เตี้ยตัวปอไปมองphần chống chị tới rồi như cho lầu tôi nó chị cứ trong xé cứ hai tia bé họ mua lúa rảnh mua chú tàu bé cứ tôi lầu tôi đi mong do chính nhớ cho community members với mua bình sử mua cho nó nhớ được họ state legislation thì mua cho tôi là tôi thầy thế tôi thiên thầy lúa họ lử cho chua lúa government nhớ là Minnesota chị ta đi nó họ Minnesota nó bé cũng mua cho tôi cháu giờ hay tiền này tôi nó tôi cháu sẽ lo còn nói như thế họ chân chi bé lúc là nó như bỏ thì như bỏ hay tiền bé mong nhưng chị ba chị cháu đi cả thì chị ta đi nó nhớ được bé lúc là Minnesota nó bé tu governor thì mua này như thế thua bảo cho bé mong đi chính cử nếu như đã thử bé cho mong của tôi cho special grill unit và tàu mua là rất xếp và cho lúc tới chờ lo là đưa tới chờ mình cả nó xong nó nếu như bảo hay tiền mua cái kho bill nhớ được tờ legislation và như cái kho chỉnh chính hiện cho bé mong thì bé cho mong cô tôi cho nếu theo lý tàu nó mà nhớ được nó tôi hay lù bắt sớ cho cô tôi cho và tàu mua là cho xia bùa đồ lúc tới chờ thì tàu tôi cho tới chờ nó
我整要就被蒙就叫贴要就我把贴就ต้นไชลัวให้เตียไปหันนี่มองมอกินกือลิจ่าเทียมอจริงๆบริจ่าเดไปรู้ได้เชิงมีการเนาะกูสาธุเจ้าเดจะ SCU ว่าตัวน้องๆตัวเฉยดอรู้มอง American Leadership Council เนาะว่าเจ้าเดนี่รู้ใช่เหรอเทียในรู้ดารู้จอว่าในตัวมัวเดเอาไปรู้ลีนเนาะรอว่ากับตัวอีกใจจงเดไปรู้หลานเนาะว่าเจ้าsau khi nó cũng ngay tới đây chán tử sau lần đầu biết tụi governor Tim Walz chán tử là nó cứ cho họ đầu bị mua phải ở chi cho bị lỗ lá nó cứ cho lần đầu nữa thì cứ mua đến tới nó từ tất cả món nữa từ Mika sẽ về thì biết tụi governor cho Mika như hai lô ăn ký xứ nó chỉ cứ mua từ đó ăn lô ăn ký. Just want to thank quickly everyone who made it today for your time and energy. We could not have been able to be here to represent the Hmong community without your support and your allyship. I will present a proclamation on behalf of our governor of Minnesota for the Hmong American Leadership Council. And I'd like to invite the president and your members to receive this proclamation. The Hmong American Leadership Council was established on May 1st, 2011 in Maplewood, Minnesota, inspired by General Vang Pao, the leader of the Hmong American community in the United States. And whereas the council is composed of elected Hmong American community leaders who represent 18 Hmong clans, collectively resolving conflicts and acting as role models for their friends, family, and neighbors across Minnesota. And whereas the Hmong American Leadership Council's vision is a united community that is healthy, productive, and prosperous with strong representation in all sectors of nonprofit, philanthropic, and government organizations. And whereas the Hmong American Leadership Council's mission is to establish a powerful cross-sector partnership to advocate and lobby for public policies that address the needs and priorities of the Hmong community. And whereas the Hmong American Leadership Council is committed to advancing the Hmong community's values and interests with goals of establishing and implementing civic engagement programming that provides individuals for elected offices, partnering with elected officials to introduce and support legislation to protect people's rights and liberty and ensuring equity and justice for the Hmong community. And whereas we honor the Hmong American Leadership Council's commitment to community and collaboration among the 18 Hmong clan it represents. Ching, Chu, Fan, Han, Her, Ka, Gong, Gu, Li, Lo, Pa, To, Va, Vu, Xiong, and Ya. Now therefore, Tim Walz, Governor of Minnesota, do hereby proclaim Thursday, May 1st, 2025 as Hmong American Leadership Day at the Capitol. Thank you. Rồi chồng cái tin đen cha phun như sợ đời, thọ hơi giờ bé cho nó cho ôn cho cái tin đen cha phun như sợ đời, cho chồng nó chồng chữ thiên bé cho ba cô tu cho, chỉ ta lên tới thọ hơi giờ Hmong American Leadership Council, rồi xia tiền nó bé tổ xin chỉ liền nó, ở chỗ đó bắt thành được máy thì ba khán board, nên chồng tiền lúc xí hơi nó là cho cô hay ở bên lò lụt chân cả lúc conference đó nó. Cú yêu Ramsey County Commissioner Mai Chong Xiong sẽ kế bên cho tụ nhỏ sát East Side St. Paul là nhỏ tổ District 6 cho nó cú chính mong bên ba Ramsey County Board tổ cha cú lò thiết tổ ở cho lựa chọn chính hình cú thiên đi cho ý cú yêu từ chair the bên lu Ramsey County Housing Redevelopment Authority cú yêu từ chữ là yêu từ bắt thà sẽ hiểu cho cậu ý lá nhẹ xe yo cho một phái cho là lùa cha chạy chia khó cho chạy cú
có một số đồ bị xây nhỏ ta chỉ nói biết họ application process để cho developers lý cho khó và khó chế tới lợi dụng mất sau lý dụng mất có phăng gì nó chỉ được open là chỉ chat tới lý cho này có này bảo thì một opportunity thế application ta chỉ nói bây giờ phải cho nhiều tiền đó nè cũng có từ vice chair the Ramsey County Regional Rail Authority lấy từ long bắt thang sai hiệu cho nên gọi là nhà xe cho mưu khó chế khó cho chế lộ phải thế cho chế bạc có lên từ mua họ lử lo xì mua theo mưu lo sở đầu mưu tàu dùng gì thế có lo mưu trở lui xí hở chỉ nó Ramsey County cho họ lử do lo ba bê xe có bên một cái nó cá nhau rồng chứ xin cha chị rồi bên những lò ba cho nên lầu cho nên cho nhẹ lò xì cho mua mó cho nên thiết chỉ mua mì nhỏ thiên cho bên xe chúa từ ở thể xe bây giờ trồng phơi America ở lúc thấm hoa thiết thay tệ vì bây giờ bán nó chứ nhỏ dây chắp lại trong tại bên xe lúc xuống tiền nữa vì lý nó cũng chính hay tiền cho họ lử qua ít từ county commissioner nó chỉ những người chính hay nếu như ít cho有戏有了可以做南方法保路好偏个舍得莫种nó莫种好莫几个天莫几去莫几种nhỏ ấy个舍得天莫几西路西车只还八只还八Thank you trong liên này phong và bỏ cho kiến chờ Hmong American Leadership Council lúc họ phía danh do lọ trà xua sai nọ sai chữ thọ ý trong bê sinh mù bóng bà thia ba bê ý trong tương thải lùa mù kia nọ kia chữ khi nó chỉ cho kia chỉ cho lúc xong ở bê tôi nhớ cho tích hàm cả nó bê tao do trong này phong và bỏ lúc họ phía có bé lò nhỏ trâu ít lú tu và men vì mua cho chạy lò chữ phụ lú tết chờ nó vì lý nó cũngยังthọ hồ trâu Hmong American Leadership Council theo ít trâu nó trồng chữ theo cho bé sẻ có sở đời nhưng mình mò xía hài mò xía hù cho bé cho nó chữ ta xin nó có lợi cho cá lò xí lú ấy có lò lú cho bé sẻ ta chỉ nói Ramsey County theo lúc sinh Minnesota nó là những nhỏ xíu hình vì từ lúc federal government nó lấy những biết hay tiền lấy những nhỏ tiền nhà là bắt hơi cho county lấy cho big sinh nó theo cho state chỉ do hai lý nó chỉ biết cho từ những nhỏ chỉ cho cái cho nhẹ theo cho cái nhỏ xíu đầu chỉ hai tụ lô tụ lao tụ mua tụ chỉ mua ta chỉ nói chỉ những nhỏ cho biết cho từ tí ở lý cho tương thấy là lùa cho cứ cờ không mó cho doctor chua tụ li chỉ của dân chơi tôi tại nó bây giờ suy tập bây lúc xuống nè trên lúc nó sẽ được bây trong xia lo để bây celebrate chỉ cho xong mà để bây tôi nhớ tới khi mình cả nó tại vì ta kim mu chỉ còn sẽ được hai dạng mó xia nè hai dạng mó xia hay thì bây giờ hai dạng món gì thì bây giờ trừ lấy tàu mù tàu xua mù bom ba ông đi đỡ bây thì bảo tàu cho chạy lột ba thơ bây giờ bên sinh sư chọn chỉ nó mù cụ thọ ở cho Hmong American Leadership Council cho nên lúc xí hở ở nên chỗ chú bây tua nhỏ kia nó theo xí thà cụ lúc chạy dù theo campaign cho nó là nhưng dù là gì là theo ở phản định của châu cú và thiết kia xía hay thì trong tổng đây nó là bé sẽ được trình yếu cho cả xin chỉ thiết sĩ ba đua ôn đây cú sau cú cho luôn cú yên chơi to tệ cú yên mua yên lộ ở từ Ramsey County Commissioner thợ tu nông thợ tu agent nhá cho Ramsey County nó yên vì yên vì thì một để cho tu cho nhóm the crowd here lấy cho trong cho nó cho bây giờ cứ tin anh trai cho cũng sẽ được cho một cái lo chắp là trong lúc giờ bên mong thì tao nên muốn việc nó trong tôi ba bé thơ bé thọ tù chị tận đây nó cũng bỏ ở từ representative law thế
tu ti ino lon to beta yo Representative Fu Lee represents District 59A and Representative Liz Lee represents District 67A. Trong nó thế bao nhiêu gần đây là mà do ilu sĩ hờ xuất sinh hàng thế ilu sĩ hờ phó sĩ hàng vì hai tia ilu liên tàu bia ta xin nó từ president tàu yên do president Trump lấy tiền tàu ya有么有我给早年就被讲红古边啊有俾佢哋面真係可public health 咯，即係冇效佢冇靠麼而係嘅應該係嘅俾有冇等到對應有 Medicaid 咯是 Medicare นะ嘅要佢出聲係俾啲 commissioner 都係嘅點嘢嚟嘅要點樣嘅嘅古邊咪係嘅一好醒 Minnesota 那麼有 county 要係more 嘢多提個比較老到嘅 common 嘅Good morning, everyone. As mentioned earlier, I am Representative Liz Lee, and I'm honored to join you, along with my colleague, Chair Fu Lee. As the granddaughter of a public health worker in the refugee camps and the daughter of teachers, I want to take a couple moments to share some of my thoughts and reflections of what it means that Hmong families have been in Minnesota for 50 years this October. 比咩係啲古日子，有一度我喺度好我喺度被選，睇下你睇最早學的係誰有幾有叫你家有睇住麼麼啦，就變咗被選啦嘅，別人你睇下，從度係啲，從有冇喜歡啦，從冇喜歡人的他在有這類咯，知道的古年子應該就係看到的就就老係點樣特別重要被人猜對車。A few weeks ago, we were notified that because the federal government had cut HHS funding to Minnesota, we would lose hundreds of staff at the Minnesota Department of Health. This means that during a time when bird flu and measles cases are on the rise, we do not have any public health staff in Minnesota to monitor and address these pressing issues. It made me sad that our defenses are now so similar to what my parents had in the refugee camps. So, BMA hay tia illegal ko be onde le national le tia to come le ke nya ho sei Minnesota na be chi munya te do jo ja tamo le jo e chauffeur she ga mo tỏ mình nhỏ le ga mo nhon de jo ja kai che jo e jam bo no yo lo li ja to be chi mo jo chauffeur de le je kana yo kho chi sing heng be hay tia be no bo be no cái bên nó cái dạng的，因为被寂寞就了筛选谁就这呢，摸了家的，因为他这种厉害点拆着，他被那就空了啦，也你被有毛钱啦，也被有鸡毛了呢，也有一回出生看过呢，啥个人家写了呢，还得就了还得哦了今年了呢，只毛被只搞到被了，要同毛呢，也没有一头毛也被抽领出都有毛钱。And while my grandpa's story about perseverance and perseverance through these hard times and making sure that all of our community members understood public health principles despite never having formal education reminds me that times are really hard, it also reminds me in this moment that we are responsible for ourselves because no one is going to save us. Even though my grandpa never received formal training, my mom remembers that he always taught them to dig the latrine far from their drinking water source, and this is why nobody got sick on their treacherous journey to Thailand. And he continued to teach these basic principles to others when they finally ended up in the refugee camp. My grandpa was not a soldier, but I am confident that he saved many lives. And so my reflection for you today is twofold. No one is coming to save us in this moment, in our current constitutional crisis. We are the only ones who can save ourselves. We all must have the power
and we all must find the power within ourselves to speak up and protect what is important to us: freedom, democracy, and justice. And let me be clear, this is not a partisan issue. Hmong Americans have been here for 50 years. We now consider America home. We're not Hmong Lao or Hmong Thai, but so much of what our ancestors were fleeing is now happening here. The fascist regime that we see happening is not new to us. So while we celebrate the many accomplishments that Hmong Americans have made in the last 50 years in the United States and in Minnesota, in order for us to protect and build on this legacy, we all need to step up now and fight for our new home. Thank you. Okay, so cụ bị mấy hay tia, bây phong tu tu nhỏ hậu sinh Minnesota trên nhỏ hậu tây chemi gan nó chỉ trong thao lo nào, bây tàu tu chỉ khi cứ bây tàu tu kia tuตัวจะจงยอดใจเดินเลยเนาะอีเลยcheerfully เท่าไปยอดเล่นนิ่งมองยอดไป capital เนาะไปตัวชั่วยาชั่วจ้าให้เดียไปตัวนิ่งมีกาไปตัวยอดได้เฉยเนาะก็ว่าไม่แต่ชิเนาะกูสามอุนมัวมัวไปอีอย่างนี้ตัวหนอจะมัวแต่ใหญ่ตัวชุชีเอ็นใช้ขึ้นเกาหลีแล้วตัวซาไปเจอเนี่ยตายไปเจอเจ้าโลไปเจอตู้ไปเจอชายจะกล้ามันรอดเตะเลยแต่ฉันน้อยอีเขาชื่อจนชายแห่งวิลลินเดอร์กูให้เดียวีกูให้เดียไปอยู่จูเทียbây lúc xưa bây giờ tới xưa hay tiệt bây giờ mình搞了thế hay tiệt trong phủ ở đây nó xa cho tôi hay chân xài đó mình lo tế hơi khỏi chỉ do là thế yêu chú hay tiệtแต่ฉันnói cho ấy yêu là hay the rule of law or bây giờ là tao ở khi có mày cho bây giờ nên bây giờ chú hay tiệt là chỉ do thế ở trong nhớ trong sân gió của state representative Phước Lý nhớ là North Minneapolis trong xia Hmong American leaders này chờ bây cho state representative tôi nói này hay ở bên lò lù lúc này vậy lúc chỉnh trang trong xia vì đã hỏi lúc này thân lúc đó mày bên lu Asian Pacific American Islander mà thì cũng trong xia thì bây giờ cái team Hmong sau đó tôi nhớ là lúc đó thản đâu list thản ta là của chú ý hay thì tại sao lúc chạy ở bên chỗ lý cầu gìนู่นgì bây giờ chúng tôi pass bên họ state budget đó họ state Minnesota giờ bây pass bên họ state budget nó giờ bây lúc state có một shutdown thì lúc nào thì một trong cái mà thi cổ chua giờ bây mùa nhớ số cái lúc chamber bây giờ vote bây giờ pass bên giờ budget 我正到了种年纪，佢哋那家庭种朋友错多，那到现蒙屯市的路口实施，冇靠我做，路讲好蒙阿们跟你都去看守了，在这里呢了，佢见你头个别人要自己朋友要错多转机做给那看下咗。